Lên cho anh em một con chặt gốc. Hôm trước có anh em nào dặn chặt gốc mà con này á, là nội địa, sản xuất nội địa Mỹ, mọc ngược, sản xuất 2 La Mã nha. Đây 1986 nha. Con này đẹp nha, con này không tì vết luôn nha, âm cực hay nha. Ruột chưa vệ sinh, ruột theo máy là 3 La Mã nha. Con này là âm chuông nha anh em, con này đẹp, âm chuông chủ đề zin hãng, khắc ăn mòn. Ruột nó chưa vô bông bóc, nó vô bông bóc nó còn nghe đầm hơn nữa, rất là thanh luôn.